nó ơi kèm lồng ơi nó lại ra có thể cho bên nó khó à cái rồng đó bây giờ cái nào nó giờ lồng á của cái vị trí của cái đó này ít cái số mốc của tao tên miền của nó là khó lồng ấy là chưa cái khó hơn cái khó cho ít cái chúa sai cho anh chị chúa mò mò cho là sao chúa cho của họ cho của bắt xài để cho nó kèn tại sao giống cho chi này cũng rất xài cho họ để cho nó chả này không cho một đế tam bộ của tổ co tổ này cho cái gì cái sạch mông kia sẽ chiều nó đi chúng chiều còn nó sẽ giàu ra đi có ông nó giàu ra để tắm rong á để tao nói như tao xì á chị sợ mà giờ tắm rong á nó Nploos lò là chả là phần này nó chả lo nè này chả chả ha cái này chúng ta thò chắc là nó nhầm mặt rồi thì lư rồi nè nó
Ngồi sao đó? À, còn nôm chứ. Một con nhỏ à? Con Rồi nó hỏi sao đấy? hả? Chỉ thằng ghét đâu. Sẽ ơi vô ơi. Đua kia hả? Muốn ra cổ biết đâu nè. Muốn ra. Muốn ra. Nông về sợ cho con dân sẽ không mua sức. Mua. Nè. Sợ ô lúc lợi sức mà. Không chuyện gì á. Chỉ mua phải nói tiền không phải mua. Trong cánh được, gặp cánh được.
đua kia hả? Muốn giao cổ biết đâu nè. Muốn giao. Muốn giao. Nông mà sao cho không dính không mua. Nhị kia cho nào anh lông theo cho hay quá, đi té nó lấy thì tao nó thì tao xả tôi kia mà. Cả đĩa lắm mà. Nhớ chứ gì? Lọ.
lỡ ở mông da nó chỉ to lắm nó nè